Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hoắc Vũ Hạo đã bị quân địch bao vây và phải đối mặt với một vị phong hào đấu la của quân đoàn Hỏa Phượng. Mặc dù vậy, hắn không hề nao núng mà lập tức triệu hồi Tuyết Đế. Chỉ trong nháy mắt, cả hai liền tung ra tuyết vũ cực băng vực, bao trùm toàn bộ chiến trường và vô hiệu hóa mọi thiết bị dò tìm của địch. Trong vùng bão tuyết, nữ chỉ huy giáp đỏ quay lại, cả hai sững sờ nhận ra nhau, đó không ai khác chính là Quất Tử. Không có thời gian ôn luyện, Quất Tử chủ động bảo Hoắc Vũ Hạo hãy bắt nàng làm con tin để thoát thân. Vậy là, nam chính của chúng ta lập tức khống chế Quất Tử và quát lớn yêu cầu quân địch dừng tay. Trước tình hình ấy, Hỏa Phượng đấu la Loan Phượng buộc phải ra lệnh cho quân lính mở đường. Sau khi thoát khỏi vòng vây và đến nơi an toàn, Hoắc Vũ Hạo mới buông Quất Tử ra. Lúc bấy giờ, Quất Tử mới nói cho hắn biết cuộc hôn nhân của nàng với Hoàng đế Từ Thiên Nhiên chỉ là hình thức để hắn lợi dụng tài quân sự của cô, còn Quất Tử muốn thâu tóm thiên hạ để trả thù cho cha mẹ và đem lại hòa bình vĩnh viễn. Nói đến đây, Quất Tử mời Hoắc Vũ Hạo gia nhập phe mình. Nàng hứa hẹn sau khi thống nhất đại lục sẽ cùng hắn đứng trên đỉnh cao quyền lực. Tuy nhiên, Hoắc Vũ Hạo kiên quyết từ chối vì lý tưởng khác biệt và không chấp nhận việc đế quốc Nhật Nguyệt hợp tác với Tào Huân Sư. Vậy là hai người chính thức xác nhận từ nay là kẻ thù. Biết không thể thuyết phục, Quất Tử xin một nụ hôn tạm biệt. Hoắc Vũ Hạo mủi lòng chấp nhận. Nhưng đây là cái bẫy, Quất Tử đã dùng vạn nhân túy khiến hắn lập tức hôn mê. Trong lúc Hoắc Vũ Hạo bất tỉnh, cô nàng định dùng gai nhọn kết liễu hắn để diệt trừ hậu họa, nhưng lý trí không thắng nổi con tim, cô nàng không nỡ ra tay. Cuối cùng, cô để lại cho hắn một cái lò sưởi hồn đạo khí rồi lặng lẽ bỏ đi trong đêm. Sáng hôm sau, Vũ Hạo tỉnh dậy, Tuyết Đế hiện ra mắng hắn tơi bời vì cái tội dại gái và quá mềm lòng. Sau khi Hoắc Vũ Hạo xốc lại tinh thần, hắn quyết tâm điều tra mục đích thực sự của quân đoàn Hỏa Phượng. Sau nhiều ngày trinh sát, Hoắc Vũ Hạo phát hiện quân đội đế quốc Nhật Nguyệt đang xây dựng công trình khai thác quy mô lớn tại biên giới ba nước. Hắn nhận ra mục tiêu của Quất Tử là cướp đoạt một mỏ kim loại hiếm khổng lồ dưới lòng đất. Biết một mình không thể ngăn cản cả đại quân, Hoắc Vũ Hạo nghe theo gợi ý của Băng Đế và Tuyết Đế, tiến sâu vào vùng lõi cực Bắc để tập hợp sức mạnh của các loài hồn thú bản địa, dùng chính sân nhà băng tuyết để đánh đuổi quân xâm lược. Cứ thế, hắn lập tức lên đường hướng về phía Bắc. Chẳng bao lâu sau, Hoắc Vũ Hạo đã tiến vào vùng lõi. Tại đây, hắn nếm mùi cương phong, những cơn gió lạnh sắc như dao, mạnh ngang ngửa đòn đánh của hồn đấu la. Không chỉ vậy, trong quá trình di chuyển, hắn còn gặp phải 4 con cực Bắc băng hùng. Lũ gấu muốn ăn thịt hắn, còn hắn thì lại thèm thịt gấu. Ngay khi một con gấu lao vào, Hoắc Vũ Hạo lập tức dùng Hoàng Kim Long Lực quật ngã nó cái rầm. Thế, lũ gấu định lao vào hội đồng thì Băng Đế bước ra, khí thế của hồn thú 40 vạn năm lập tức khiến lũ gấu sợ mất mật mà nằm im thin thít. Ngay sau đó, Tuyết Đế cũng tái xuất, nàng múa điệu Băng Thiên Tuyết Nữ Vũ, cả không gian biến thành màu lam tuyệt đẹp, cuồng phong trở nên dịu dàng. Hoắc Vũ Hạo xem đến ngẩn ngơ và rơi vào trạng thái đốn ngộ, cảm nhận sâu sắc về băng hệ. Sau điệu múa, Tuyết Đế phát tín hiệu, hàng vạn hồn thú từ khắp nơi trong vùng lõi không ngừng chạy đến, tạo thành một vòng tròn khổng lồ, đường kính 2 km để triều bái nữ hoàng. Cùng với đó, hai chùm cuối của cực Bắc cũng liền xuất hiện. Đầu tiên là Băng Hùng Vương hơn 20 vạn năm, nó là một con gấu khổng lồ cao 15 mét, nhưng trước mặt Tuyết Đế lại làm lũng như cún con, không ngừng trượt đến để được nàng xoa đầu. Nó coi Tuyết Đế là mẹ, còn nàng thì gọi nó là Tiểu Bạch. Tiếp đến là Thái Thản Tuyết Ma Vương, con quái vật khổng lồ này cao hơn 120 mét, nó dẫn theo cả tộc đàn Thái Thản Tuyết Ma. Tuyết nữ gọi nó với cái tên thân thương là A Thái. Dù to xác nhưng A Thái cực kỳ kính cẩn, quỳ một gối chào Tuyết Đế. Có điều, hai con boss này ghét nhau ra mặt. Lúc ngồi cạnh Tuyết Đế, hai đứa còn lén húc vai nhau, làm nức cả mặt băng. Sau khi tất cả tụ tập đông đủ, Tuyết Đế tuyên bố sắp bế quan và chỉ định người kế vị. Trước sự ngỡ ngàng của tất cả, Tuyết Đế trao ngôi vị cực Bắc chi chủ cho Thái Thản Tuyết Ma Vương. Bởi nàng thấy A Thái tính tình đôn hậu, trượng nghĩa, tộc đàn mạnh, phù hợp để lãnh đạo hơn Băng Đế, quá nóng nảy, hay Tiểu Bạch quá ngây ngô. Nghe xong, A Thái khóc rưng rức vì cảm động và lo cho Tuyết Đế, còn Tiểu Bạch thì ghen tị ra mặt nhưng không dám cãi lời mẹ. Sau khi giải tán đám đông, Tuyết Đế gọi Hoắc Vũ Hạo lại và lên tiếng giới thiệu với Băng Hùng Vương. Tiểu Bạch, đây là ba của ta. Nghe một lời này, Hoắc Vũ Hạo như hóa đá, Băng Hùng Vương thì chảy cả nước mũi vì sốc. Một con hồn thú 70 vạn năm gọi một thanh niên 20 tuổi là bố. Thấy nó ngơ ngác, Tuyết Đế liền nói cho nó biết nàng coi Vũ Hạo là cha vì khi mất trí nhớ hóa thành tuyết nữ, nàng đã cảm nhận được tình thương gia đình thực sự từ hắn. Bởi thế, nàng muốn tiếp tục làm con gái hắn. Vậy là Hoắc Vũ Hạo giờ khóc giờ cười nhận con gái, còn Tuyết Đế bắt Tiểu Bạch gọi Vũ Hạo là ông ngoại. Kế đến, Vũ Hạo bị Tuyết Đế trấn lột, phải tặng cho cháu ngoại một khối vạn năm huyền băng tủy làm quà gặp mặt. Tiểu Bạch thấy quà xịn thì đổi thái độ ngay, cứ rối rít cảm ơn ông ngoại. Thấy không khí đang vui vẻ, Tuyết Đế lập tức thông báo, sau này Tiểu Bạch sẽ trở thành hồn linh tiếp theo của Vũ Hạo, chiếm vị trí hồn hoàn thứ 8 và thứ 9 của Vũ Hồn Băng Bích Đế Hoàng Hạt. Nhân tiện, Tuyết Đế cũng tiết lộ một bí mật động trời cho Vũ Hạo. Thực ra, thú thần Đế Thiên chưa phải là mạnh nhất, hắn chỉ là người phát ngôn chung, chủ nhân thực sự của loài hồn thú là Long Thần.
Năm xưa, Long Thần tách ra làm Kim Long Vương và Ngân Long Vương. Nàng nghi ngờ Ngân Long Vương đang ẩn nấp dưỡng thương tại hồ nước sinh mệnh trong tinh đấu Đại Xâm Lâm. Đây là thế lực hạch tâm thực sự mà Đế Thiên đang bảo vệ. Sau khi bàn bạc xong xuôi, Hoắc Vũ Hạo cưỡi trên vai Băng Hùng Vương, bên cạnh là Thái Thản Tuyết Ma Vương, phía sau là hàng trăm con Thái Thản Tuyết Ma khổng lồ. Hắn chính thức nắm quyền chỉ huy hai đại hung thú và quân đoàn quái vật này, hùng hổ tiến về phía doanh trại Đế quốc Nhật Nguyệt. Đến đây thì cũng hết tập 130 Tuyệt thế đường môn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.